Lốp máy bay tưởng như chỉ dùng khoảng 100 lần là phải thay, nhưng điều này hoàn toàn không phải lãng phí mà là để đảm bảo an toàn. Bởi với vai trò là bộ phận then chốt phải chịu áp lực cực lớn khi cất cánh và hạ cánh. Lốp máy bay tuy bề ngoài trông giống lốp thông thường nhưng cấu trúc bên trong và khả năng chịu áp suất lại ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Mỗi lần hạ cánh, tốc độ tiếp xúc giữa lốp và mặt đất có thể lên tới vài trăm km mỗi giờ nên mức độ hao mòn là rất lớn. Quy trình thay lốp cũng không hề đơn giản khi trước tiên kỹ thuật viên phải dùng kích nâng càng hạ cánh lên, sau đó dùng dụng cụ chuyên dụng để tháo các đai ốc đòi hỏi độ chính xác rất cao. Bản thân lốp tháo ra cũng rất nặng khi lốp của máy bay chở khách cỡ nhỏ có thể nặng khoảng 50 kg nên phải dùng xe con lăn để hỗ trợ di chuyển. Trước khi lắp lốp mới còn phải kiểm tra kỹ các bộ phận quan trọng như ổ trục và đĩa phanh để đảm bảo không có vấn đề gì. Tiếp đó căn chỉnh lốp mới đúng với rãnh then và lắp lại. Sau khi siết chặt đai ốc sẽ tiến hành kiểm tra áp suất và thử phanh. Chỉ khi tất cả đều đạt yêu cầu thì mới được đưa vào sử dụng.